Đăng ký theo dõi kênh để xem thêm nhiều video mới hơn, giúp mình đạt 1000 subscribe nhé. Âu Dương Nana và Lại Quán Lâm vì up Weibo chúc mừng lễ Quốc khánh nên bị lãnh đạo Đài Loan yêu cầu không cho phép quay về Đài Loan. Tư bản Đài Loan cũng bắt đầu chuyển đi tài nguyên của hai người, không còn tận lực nâng đỡ hai người nữa. Âu Dương Nana và Lại Quán Lâm sắp tới sẽ không lấy được bất kỳ đại ngôn thương mại nào tại Đài Loan. Đại ngôn vốn chuẩn bị cho hai người sẽ chia cắt cho Hứa Quang Hán, Thi Bách Vũ và Trần Lập Nông. Sau khi bị tư bản Đài Loan bỏ rơi, Âu Dương Nana đã chủ động lấy lòng CCTV, còn đáp ứng tham dự miễn phí các tiết mục của CCTV. Bây giờ phía CCTV cũng coi trọng cô ấy, có dự định cùng cô ấy hợp tác. Mới đây có dân mạng đã phát hiện nghi vấn nick phụ của Trần Phi Vũ trên Netia follow Âu Dương Nana. Cậu ấy còn đang nghe bài hát của La Vân Hy khiến nhiều người qua đường chế giễu rằng lại yêu đương nữa. Không lâu sau khi mọi người phát hiện ra nick phụ thì Trần Phi Vũ đã unfollow Âu Dương Nana, nhưng dân mạng lại phát hiện ra cậu ấy không xóa bài hát của La Vân Hy. Không ngờ đào ra nick phụ còn có thể làm hài lòng cả fan Boy Love và Boy Girl. Từ ngày công bố Hạo Y Hành đến nay, quả thật Phi Vân Hệ có rất nhiều hint, các ảnh leak hay tin tức này kia liên quan đến họ đúng là nhiều không đếm xuể. Kế tiếp Trần Phi Vũ và La Vân Hy sẽ cùng nhau chụp bìa tạp chí Harper's Bazaar. Tin rằng mọi người đã cảm thấy bộ phim này thực sự đã đặt cái nền từ lâu. Phía bộ phim cũng cố gắng để tạo được bộ phim nổi tiếng. Về mối quan hệ giữa Trần Phi Vũ và Âu Dương Nana thì hai người họ thực sự đã từng hẹn hò, sau đó chia tay tái hợp nhiều lần. Âu Dương Nana từng có một thời kỳ biến động lớn về tình cảm, cũng liên quan đến mối quan hệ này, tuy nhiên hai bên vẫn còn liên lạc với nhau. Bành Tiểu Nhiễm và Trần Tinh Húc sau Đông Cung thì vẫn có liên lạc, thế nhưng đoàn đội Trần Tinh Húc có làm một số thủ đoạn không tốt khiến cho hai người có một chút mâu thuẫn. Lúc Trần Tinh Húc và Trương Tịnh Nghi hợp tác quan hệ cực mờ ám, Trần Tinh Húc rất chủ động với Trương Tịnh Nghi, hai người còn bị chụp ảnh rồi, mấy hôm nữa sẽ được tung ra thôi. Kim chủ của Lý Nhất Đồng thật sự cố chấp, vì bao nhiêu tài nguyên ngon xịn đổ vào cô ấy vẫn không hot lên được, nhưng lại nghĩ nguyên nhân do duyên qua đường của cô ấy thấp mà thôi. Bây giờ kim chủ của cô ấy đã chuyển hướng, muốn để cô ấy đi sâu cải thiện duyên qua đường. Lý Nhất Đồng sẽ tham gia một kỳ kick running, đem trọng tâm công việc đặt ở đi sâu. Mặc dù tài nguyên của Lý Nhất Đồng luôn rất khá nhưng cô cũng biết quan điểm của mọi người nhìn mình như thế nào. Weixin của cô thường xuyên nói mấy chuyện trên trời dưới đất, đều là những người bạn quen biết trong giới, có khi sẽ thảo luận nếu gặp tình huống như vậy thì sẽ đối mặt thế nào. Tâm tình của cô rất tốt, có vài lời không cần nói thì đặt ở trong lòng là được, nói chuyện cũng rất dịu dàng. Vương Ngạn Lâm và Lý Nhất Đồng sẽ tham gia một show đề tài tình yêu, hai người nhìn sơ thật không có giao điểm. Trước kia Trương Tân Thành muốn giải ước hợp đồng với công ty, tuy nhiên công ty xử lý lạnh hơn một tháng, vứt đi không ít tài nguyên. Sau đó cậu lại tập trung vào việc quay phim, không còn nhắc đến chuyện giải ước nữa. Hiện tại Trương Tân Thành dựa vào những bộ phim mấy năm nay để củng cố danh tiếng, nhiệt độ của cậu không tệ, lại thêm quan hệ với Thiên Ngu. Thiên Ngu sẽ tận lực nâng đỡ cậu, cho cậu nhận những hạng mục phim ảnh có chất lượng tốt. Cậu hiểu rất rõ về bản thân, con đường phát triển và định vị chính là làm một diễn viên chăm chỉ quay phim truyền hình. Ngày đó biến thành em, Trương Tân Thành, Lương Khiết sẽ do Vương Trinh đạo diễn, Vương Hùng Thành biên kịch, khai máy tại Hạ Môn. Thành viên đoàn làm phim của trạm kế tiếp là Hạnh Phúc và Lấy Danh Những Người Nhà. Sau khi đóng máy, Dương Mịch vẫn bề bộn nhiều việc, cũng đã quay chụp hoàn tất chương trình. Lắng nghe cô ấy nói của Triệu Vi, bên phía cô đang tiếp xúc một bộ điện ảnh mới, là một bộ phim văn nghệ. Mặt khác, Định Luật 2/8 của tình yêu sẽ quay vào tháng 3 năm sau. Cảm ơn bác sĩ cũng sẽ quay bổ sung vào khoảng cuối năm nay. Dương Mịch không muốn nhắc đến chuyện kết hôn. Bạn trai nhỏ của cô ấy có dự định tiến tới hôn nhân nhưng cô ấy đối với kết hôn rất ác cảm. Dương Mịch đã 5 lần 7 lượt thể hiện với bạn trai mình không có dự định tái hôn. Trong phòng của bé gạo nếp có camera, chính là vì Dương Mịch muốn nhìn con mình bất cứ lúc nào có thể. Trước đây Dương Mịch có một kịch bản muốn mời Chu Nhất Long đóng nam chính nhưng không thành. Chu Nhất Long bị lộ chuyện ẩn hôn sinh con, đã kết hôn rất sớm từ trước đó. Khi ấy có phim mới đang quay thì bị fan tư sinh chụp được những hình ảnh hỗ động cùng Triệu Nhã Tư. Lúc đó bị đoàn đội trực tiếp dùng quan hệ xã hội rút lui hot search để kiềm xuống vụ này. Bây giờ bị lộ ra chuyện ẩn hôn sinh con là từ Tư Sinh đã thoát fan quay về dẫm, mua thông tin giấy chứng sinh của đứa bé mới tra ra được. Sau khi sự việc bị tiết lộ, đoàn đội vì trấn an fan nên đã liên hệ Sina hạ nhiệt độ hot search. Đoàn đội nhìn thấy dư luận cứ tiếp tục lên men như vậy sẽ rất bất lợi với mình, vì vậy bèn tung ra Thanh Minh. Nhưng Thanh Minh mơ hồ không tập trung vào trọng điểm khiến danh tiếng của anh ấy bị ảnh hưởng rất nhiều. Đoàn đội liền mua hot search Thẩm Giật để dùng lưu lượng của Tiêu Chiến rời hướng chú ý chuyện ẩn hôn. Mặc dù diễn xuất của anh rất tốt nhưng hiện tại rất nhiều tài nguyên thương mại đều được ủng hộ bởi fan bạn gái. Mất đi fan bạn gái đối với sự phát triển của anh sẽ rất bất lợi. Về sau đoàn đội sẽ không đáp lại chuyện này để làm giảm sự chú ý, tránh bị chế giễu. Tuyên bố Thanh Minh chỉ là trấn an fan hâm mộ, sẽ không khởi tố sẽ trực tiếp bại lộ tình trạng hôn nhân gia đình.
rất nhiều người trong giới đã sớm biết chuyện của anh. Lúc trước anh và Sina ký thương vụ marketing có quan hệ rất tốt với giới truyền thông, trước đó không bị tiết lộ nhưng lần này thuần túy là fan tư sinh tra ra được rồi quay về dẫm gián tiếp làm lớn chuyện lên hot search. Hợp đồng thương mại của anh và Sina sắp đến hạn. Lần này Sina không trực tiếp giúp anh triệt tiêu hot search mà còn ẩn đi tuyên bố thanh minh của đoàn đội chính là vì uy hiếp đoàn đội của anh tiếp tục ký thương vụ marketing với mình. Đoàn đội đã đồng ý sẽ ký tiếp với Sina, bên phía Sina liền đem tuyên bố thanh minh của anh ổn định ở vị trí đầu tiên, còn giúp anh rút lui hot search Quách Khiếu. Sự kiện lần này rất có ảnh hưởng đến danh tiếng và tài nguyên về sau của anh.